Vâng. Còn cây ăn cái bánh ba đẹp lắm nhỉ. Sắp gặt rồi đấy. Nó bảo tới thì là bóng mà đẹp đẹp đẹp. Tí nó vào lớp rồi.
Cháu không, cháu con bé. Vâng. Còn cái ăn cái bánh ba đẹp lắm nhỉ. Sắp gặt rồi đấy. Nó cảm tốt thì là nó mà đẹp đẹp đẹp. Quảng cáo cái gì? Đấy. Quảng cáo hạt á? Đó. Sao quảng cáo cho ai? Hả? Dạ. Quảng cáo cho ai? Cứ quay cho bọn xem thôi. Chào nó. Các bọn muốn làm à?